Mình là Hồng Anh và đang là nhân viên ngân hàng. Vì là giao dịch viên nên mình rất chú trọng đến ngoại hình. Mà là con gái thì ai cũng muốn làm đẹp, mình cũng vậy. Mình cũng thường xuyên đi nhuộm này, uốn tóc rồi tạo kiểu này. Tiếp xúc với hóa chất nhiều nên là tóc mình là ngày một yếu đi này. Mà tóc rụng rất nhiều. Trước kia mỗi lần gội đầu hay chải tóc thì nó cứ rụng cả lắm này. Mà mình đã dùng rất nhiều các sản phẩm hỗ trợ cái mọc tóc, nhưng mà không có sản phẩm nào mà hiệu quả. Nên mình cũng đã định buông xuôi để mặc cho tóc mình mỏng như vậy ấy. Thế rồi tình cờ trong một lần đang tìm kiếm các sản phẩm giúp mọc tóc thì mình có biết đến bộ sản phẩm Leisure Queen phiên bản đặc biệt. Mà từ đó đến giờ thì mình đã dùng đã được hơn 5 tháng rồi. Mà mình thấy là sau khi dùng thì tóc mình đen hơn này và dày hơn, không còn tình trạng rụng cả lắm tóc như trước nữa. Hồi đầu thì mình cũng chỉ bán tín bán nghi thôi, định là tìm hiểu xem là sản phẩm này có dùng được không. Nhưng sau khi tìm hiểu thì mình mới biết đây là sản phẩm cao cấp của nhà Sao Thái Dương. Mà cứ Sao Thái Dương là mình yên tâm lắm rồi. Vì nhà mình là tín đồ của Sao Thái Dương mà. Mà sản phẩm này còn được xuất khẩu sang các thị trường châu Âu và cả những thị trường khó tính nhất như là Mỹ này, Anh này, EU này. Lại còn cấp bằng sáng chế độc quyền bởi các chủ sở hữu trí tuệ. Từ đó mình rất là yên tâm và cũng đã thấy dùng rất hiệu quả rõ rệt. Thực sự rất cảm ơn Leisure Queen. Có Leisure Queen phiên bản đặc biệt, tóc mình là luôn khỏe này, đẹp này. Mình nhất định sẽ ủng hộ bộ sản phẩm này lâu dài.